Đây là nguyên nhân mà thay củ đề mới và ắc quy mới mà vẫn không đề được các bạn nhé. Mà cái vấn đề hết điện không đề được thì không phải lúc nào nó cũng hết điện là không đề được đâu các bạn nhé. Thay ắc quy mới bên kia rồi, đây ắc quy đây tôi đề đây. Và củ đề mới cũng thay luôn rồi, vẫn không đề được. Đây các bạn nhìn cái xích đề này, bây giờ tháo ra còn khó các bạn nhé, cứng đơ này, đề không thể chạy, không thể quay nổi nhé. Này các bạn nhìn này, bây giờ nó han, nó lâu năm nó han, nó cứng này. Đấy các bạn nhé, xích đề cứng đơ, han không đề được. Mà trong khi đó thì bình ắc quy mới này, củ đề cũng mới luôn rồi. Đấy nhá các bạn nhá, rõ ràng lên luôn này.